Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 65, sau khi Thạch Hạo và Thạch Sùng cùng nhau đi vào tiểu thế giới, ở tại nơi đây, Thạch Hạo đã bị Thiên Long đả thương. Thế nhưng rồi, cơ duyên lẻ tới với hắn, mặc dù ở tại lao tù bị xiềng xích quấn lấy, thế nhưng sau đó, nhờ có sự giúp đỡ, Thạch Hạo đã được cứu thoát. Một lần nữa vào trong tiểu thế giới, lần này Thạch Hạo vô tình gặp được một tia chân thân của Thạch Hoàng lưu lại. Ở nơi này, Thạch Hoàng đã chọn Thạch Hạo sẽ là vị vua tiếp theo của Thạch Quốc. Cùng với đó, nhân hoàng ấn cũng được Thạch Hoàng trao lại cho Thạch Hạo. Nương theo đó, khi một tia chân thân kia biến mất, một con thiên long khổng lồ cũng xuất hiện và quấn quanh người của Thạch Hạo. Lúc này, từ trên người Thạch Hạo, khí thế quân lâm thiên hạ của một bậc quân vương như bao trùm cả thiên địa tỏa ra, khiến vạn vật cũng phải run sợ. Còn ở trên đầu Thạch Hạo, ngay cả đả thần thạch lâu nay ngủ say, thế nhưng khi cảm nhận được lâm khí tỏa ra từ nó cũng phải thức giấc. Lúc này đây, nó chỉ muốn lao tới và nhai ngấu nghiến cái bảo ấn này. Cũng trong lúc đó, ở tại Thạch Quốc, giữa không trung, một tờ pháp chỉ sáng chói hiện ra. Ở trên tờ pháp chỉ kia, hình ảnh của Thạch Hoàng cũng xuất hiện. Sau đó, âm thanh hùng hồn của ông vang lên. Thạch Hoàng chiêu cao với thiên hạ, từ giờ khắc này, Thạch Hạo sẽ là vua của Thạch Quốc. Và khi tờ pháp chỉ kia biến mất, từ trong tiểu thế giới đi ra, đứng giữa không trung, trên người Thạch Hạo tỏa ra một luồng ánh sáng chói mắt, một con thiên long vàng rực tỏa ra, khí thế ngập trời xuất hiện. Vào giờ khắc này đây, ở cấp hoàng đô, khi hình ảnh con thiên long cùng Thạch Hạo xuất hiện, những tiếng kinh hô nhân hoàng vạn tuế đồng thanh từ khắp nơi cũng vang lên. Ở phía dưới, chứng kiến Thạch Hạo với khí thế quân lâm thiên hạ, Nguyệt Thiền tiên tử cùng với Trượng Lục và Tần Luân cũng há hốc mồm. Bọn họ có thể cảm nhận được con thiên long quấn quanh người Thạch Hạo đang không ngừng hấp thu tinh khí từ thiên địa vào bên trong. Thế nhưng, chứng kiến hình ảnh cùng khí thế này, một lão già đột nhiên hô lớn nói: "Thạch Hạo, người thật to gan, dám ngồi ở vị trí nhân hoàng, người chính là tên giặc phản quốc." Nghe thấy vậy, Thạch Hạo chỉ cười gằn nói: "Các người đúng là trò hề." Ngay sau đó, hắn ta giơ tay lên quét về phía trước. Nương theo đó, long khí bắn ra, cơ thể tên kia đã liền tan thành mây khói. Ở phía dưới, Nguyệt Thiền tiên tử, Tần Luân và Trương Lục chứng kiến chuyện này, sắc mặt cũng liền biến đổi. Thế nhưng, đã mất công đi đến nơi này, bọn họ cũng không muốn về tay không. Vài ngày sau đó, một màn võ mồm qua lại hai bên cũng diễn ra. Tới cuối cùng, bọn họ cũng động thủ. Đối diện với con thiên long kia, Nguyệt Thiền tiên tử cùng với Tần Luân và Trương Lục cũng ngay lập tức lao tới công kích Thạch Hạo. Đầu tiên là Trương Lục, đối diện với con thiên long kia, từ trên người hắn ta, quyền ấn khí thế cực mạnh liền lao tới mà đánh thẳng lên người của Thạch Hạo. Còn Thạch Hạo, để đỡ lại quyền cước từ Trượng Lục, từ trên người hắn, long khí tỏa ra, cước bộ cũng không ngừng đánh thẳng về phía cường địch. Và sau Trượng Lục, ở phía dưới, Tần Luân cũng lao tới. Cùng lúc đó, từ trên người hắn, một con khổng tước to lớn xuất hiện, sau đó đánh thẳng về phía Thạch Hạo. Nhìn một đòn mạnh mẽ đang lao tới người mình, từ trên người Thạch Hạo, bảo thuật cung bằng cũng lập tức đánh ra, sau đó phá tan khổng tước. Ở phía dưới, khi thấy hai người kia thất thế, nàng cũng nhẹ nhàng bay lên không trung và đối diện với Thạch Hạo. Trong giờ khắc này, hai người sau một màn đấu khẩu không ai nhường ai, tới cuối cùng bọn họ cũng phải đại chiến. Trước uy áp tới từ thiên long trên người Thạch Hạo, Nguyệt Thiền lùi lại, sau đó từ trên tay của nàng, một khối cầu mang theo ánh sáng xanh tỏa ra. Nương theo đó, một con chân long tỏa ra uy thế không kém thiên long của Thạch Hạo xuất hiện. Đây chính là Ngự Long thuật, một loại bảo thuật vốn đã rất lâu chưa từng xuất hiện. Giờ khắc này đây, ở trên không trung, hai con rồng tỏa ra khí thế ngập trời, nhìn chăm chăm vào nhau. Không nói gì thêm nữa, từ trên người Nguyệt Thiền, bảo thuật cũng liền được nàng thi triển. Nương theo đó, con rồng xanh kia lập tức phóng thẳng công kích về phía thiên long của Thạch Hạo. Đứng trước đòn công kích cùng uy áp khủng bố này, Thạch Hạo đã phải rất vất vả để chống đỡ. Thế nhưng, dù công kích có mạnh tới đâu, Thạch Hạo tuyệt nhiên vẫn chưa từng lùi bước. Từ trên không trung, Thạch Hạo gầm lên, nương theo đó, long khí bắt đầu từ từ ngưng tụ lại. Khi một tiếng hét thất thanh vang lên, đòn công kích của Nguyệt Thiền cũng bị Thạch Hạo phá tan. Ở phía dưới, Trượng Lục và Tần Luân chứng kiến cảnh tượng này cũng không khỏi cáu gắt. Luồng sức mạnh của Thạch Hạo quá kinh khủng, ngay cả Nguyệt Thiền cũng không trấn áp nổi. Cuối cùng, ba người kia cũng phải hợp lực, một đòn mạnh mẽ nhất từ trước tới nay từ trên người họ đánh thẳng về phía Thạch Hạo. Đối diện với nó, từ khắp nơi trong thiên địa, lâm khí dần dần ngưng tụ lại. Khi con thiên long kia chiếu rọi cả bầu trời, trong tiếng gầm vang, Thạch Hạo hét lớn, sau đó cùng với thiên long lao thẳng tới đám người kia mà đánh. Trong khoảnh khắc va chạm, một tiếng nổ vang lên, đám người kia liền bị thiên long của Thạch Hạo đánh bay trong không trung. Đến đây thì hết tập 66 Thế giới Hoàn Mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.